Không ai ngờ Việt Nam hạ Malaysia 2-0 theo cách này. Kim Sang-sik không cần đá đẹp để thắng. Nếu chỉ nhìn vào tỷ số 2-0, người ta rất dễ nghĩ rằng Việt Nam vừa có một trận đấu quá dễ dàng trên sân Bukit Jalil. 2 bàn thắng, không thủng lưới và một chiến thắng ngay trên sân khách. Nhưng nếu thực sự xem đủ 90 phút, câu chuyện lại hoàn toàn khác. Malaysia không hề bị Việt Nam áp đảo trong toàn bộ trận đấu. Đội chủ nhà có lợi thế sân bãi, có hàng vạn khán giả phía sau và có những thời điểm khiến Việt Nam phải lùi sâu, phòng ngự với số đông. Thế nhưng cuối cùng, Malaysia vẫn phải nhận thất bại 0-2 và đây mới là điều đáng nói. Việt Nam không thắng Malaysia bằng cách áp đảo Malaysia. Việt Nam thắng bằng cách khiến trận đấu diễn ra theo hướng có lợi cho mình. Kim Sang-sik không cần Việt Nam đá một trận đẹp. Nếu chỉ nhìn vào kiểm soát bóng, số lần tấn công hay cảm giác chủ động trên sân để đánh giá một trận đấu, chúng ta rất dễ bỏ qua điều quan trọng nhất của một trận bán kết lượt đi, kết quả cuối cùng. Kim Sang-sik hiểu điều đó, đặc biệt khi Việt Nam phải chơi tại Bukit Jalil, nơi sức ép từ khán đài có thể biến từng phút đầu trở thành một cuộc thử thách tâm lý. Điều thú vị là tư duy này không hoàn toàn mới. Sau thất bại 0-4 trước Malaysia tại Bukit Jalil năm 2025, Kim Sang-sik từng thừa nhận kế hoạch ban đầu của Việt Nam là cố gắng phòng ngự trong hiệp 1, hạn chế bàn thua rồi tìm cơ hội trong hiệp 2. Kế hoạch ấy cuối cùng bị phá vỡ bởi những vấn đề nhân sự và cấu trúc phòng ngự. Nhưng nó cho thấy Kim đã nhận ra một điều, đánh Malaysia trên sân khách bằng cảm xúc và sự nóng vội có thể phải trả giá rất đắt. Lần này, Việt Nam không lao vào một cuộc đôi công ngay từ đầu. Đó có thể không phải hình ảnh đẹp nhất, nhưng lại là lựa chọn hợp lý trong hoàn cảnh cụ thể. Malaysia có sân nhà, có khán giả và có áp lực phải tạo lợi thế trước trận lượt về. Đội chủ nhà cần bàn thắng hơn Việt Nam. Việt Nam có thể kiên nhẫn với tỷ số 0-0, còn Malaysia thì càng đá lâu mà chưa ghi bàn, áp lực càng lớn. Đó chính là nước cờ đầu tiên của Kim Sang-sik, không cần thắng đẹp trong từng phút, chỉ cần thắng ở những thời điểm quyết định. Malaysia có thể cầm bóng, có thể đẩy cao đội hình, có thể khiến khán giả cảm thấy đội chủ nhà đang làm chủ thế trận. Nhưng kiểm soát bóng không đồng nghĩa với kiểm soát trận đấu. Điều quan trọng là đội bóng đang kiểm soát bóng có biến được ưu thế ấy thành bàn thắng hay không. Nếu câu trả lời là không, thì mỗi phút trôi qua lại đang khiến lợi thế tâm lý dịch chuyển. Việt Nam vì thế chấp nhận chịu đựng, giữ cự ly đội hình, không vội đẩy tốc độ lên theo đối thủ, không cố chứng minh rằng mình phải mạnh hơn Malaysia ở từng pha tranh chấp. Đây là điều khó làm, bởi trên sân khách, bản năng của cầu thủ rất dễ bị cuốn theo không khí trận đấu. Nhưng Kim Sang-sik dường như muốn các học trò phản ứng theo tình huống thay vì phản ứng theo cảm xúc. Và sự khác biệt nằm ở đó. Malaysia càng phải tấn công, Việt Nam càng có lợi. Có một nghịch lý rất thú vị trong trận đấu này. Lợi thế sân nhà vừa là vũ khí, vừa có thể trở thành áp lực đối với Malaysia. Họ phải tấn công, họ phải tạo ra bàn thắng, họ phải chứng minh trước khán giả rằng họ có thể giành lợi thế trước khi tới Mỹ Đình. Trong khi đó, Việt Nam không cần làm tất cả những điều ấy. Tỷ số 0-0 có thể khiến Malaysia thất vọng, nhưng với Việt Nam, đó vẫn là một kết quả có thể chấp nhận được. Đây là khác biệt về bài toán chiến thuật. Kim Sang-sik không nhất thiết phải kiểm soát bóng nhiều hơn, ông cần kiểm soát nhịp độ và trạng thái của trận đấu. Malaysia càng không ghi được bàn, họ càng có lý do để đẩy đội hình lên, và khi đội chủ nhà phải tiến lên, khoảng trống phía sau bắt đầu xuất hiện. Việt Nam không cần tự mình mở ra một trận đấu điên cuồng, chỉ cần chờ Malaysia mở nó ra. Đó là lý do câu chuyện về chiến thắng này không nên chỉ được kể bằng 2 bàn thắng, bởi bàn thắng thứ nhất đến sau một khoảng thời gian Việt Nam kiên nhẫn chịu sức ép, còn bàn thắng thứ hai đến trong bối cảnh Malaysia buộc phải mạo hiểm nhiều hơn. Xuân Sơn và cú đánh đúng thời điểm. Rồi khoảnh khắc quan trọng nhất của hiệp 1 xuất hiện. Phút bù giờ, Việt Nam có pha phối hợp dẫn tới bàn thắng của Xuân Sơn, một cú đánh đầu đưa bóng vào lưới Malaysia và tỷ số bất ngờ trở thành 1-0. Điều đáng nói không chỉ là Xuân Sơn ghi bàn, mà là thời điểm bàn thắng xuất hiện. Nếu hai đội bước vào giờ nghỉ với tỷ số 0-0, Malaysia có thể tin rằng kế hoạch của họ đang đi đúng hướng. Họ đã tạo sức ép, đã khiến Việt Nam phải phòng ngự và vẫn giữ sạch lưới. Nhưng bàn thắng của Xuân Sơn đã đảo ngược toàn bộ trạng thái tâm lý ấy chỉ trong vài giây. Malaysia có thể đã chơi chủ động hơn trong nhiều thời điểm, nhưng Việt Nam mới là đội bước vào phòng thay đồ với lợi thế. Đây chính là giá trị của một tiền đạo lớn trong các trận đấu lớn. Không phải lúc nào tiền đạo cũng cần có hàng loạt cơ hội. Đôi khi, điều quan trọng là anh ta phải xuất hiện đúng nơi, đúng thời điểm và biến một khoảnh khắc thành bàn thắng. Xuân Sơn đã làm được điều đó. Và từ thời điểm ấy, bài toán của Kim Sang-sik trở nên dễ hơn rất nhiều. Sau khi dẫn 1-0, Việt Nam không cần chịu lòng khán giả. Một số người có thể nhìn hiệp 2 và cho rằng Việt Nam chơi thấp, thậm chí có lúc khá bị động. Nhưng cần đặt nó vào bối cảnh tỷ số. Việt Nam đang dẫn 1-0 trên sân khách. Malaysia mới là đội phải tìm bàn gỡ. Vậy tại sao Việt Nam phải tự biến trận đấu thành một cuộc đôi công? Đó sẽ là một rủi ro không cần thiết.
Đội đang dẫn không nhất thiết phải mở rộng trận đấu, đội đang bị dẫn mới là đội phải làm điều đó, và càng Malaysia dâng cao, khoảng trống phía sau càng lớn. Đây là lúc sự thực dụng của Kim Sang-sik phát huy giá trị. Việt Nam không cần tạo ra một trận đấu khiến tất cả mọi người phải trầm trồ. Họ chỉ cần giữ được cấu trúc, không cho Malaysia có cơ hội quá rõ ràng và chờ thời điểm chuyển trạng thái. Nhưng điều quan trọng là Việt Nam cũng không hoàn toàn buông bỏ khả năng tấn công. Bởi nếu chỉ có cụm và phá bóng, áp lực sớm muộn cũng sẽ trở nên quá lớn. Việt Nam vẫn phải tìm cách đưa bóng lên phía trước, vẫn phải gây sức ép khi có cơ hội và vẫn phải khiến Malaysia hiểu rằng họ không thể dồn toàn bộ đội hình sang phần sân Việt Nam mà không trả giá. Quang Hải, Đinh Bắc và đòn kết liễu. Phút 86, khoảnh khắc quyết định thứ hai xuất hiện. Quang Hải tung đường chuyền cho Đinh Bắc và trong nỗ lực chống đỡ, Farisanis đã đưa bóng vào lưới nhà. 2-0, một bàn thắng có yếu tố may mắn ở pha chạm cuối cùng, nhưng nếu chỉ gọi đó là may mắn thì lại bỏ qua cả quá trình dẫn tới tình huống ấy. Malaysia đang phải đẩy đội hình lên. Họ đang phải tìm bàn gỡ. Họ đang chơi trong trạng thái không còn nhiều lựa chọn. Và chính hoàn cảnh ấy tạo ra khoảng trống. Quang Hải có thời gian để quan sát, Đinh Bắc có khoảng không để áp sát. Hàng phòng ngự Malaysia phải xử lý trong trạng thái chịu áp lực. Và chỉ một sai lầm là đủ. Đây là điểm rất đáng chú ý trong cách Việt Nam giành chiến thắng. May mắn có thể quyết định pha bóng cuối cùng, nhưng chiến thuật tạo ra điều kiện để pha bóng ấy xuất hiện. Nếu Malaysia không bị buộc phải tấn công, tình huống ấy có thể đã không xảy ra. Vì thế, 2-0 không đơn giản là một món quà từ sai lầm của đối thủ. Nó còn là kết quả của việc Việt Nam kiên nhẫn chờ Malaysia tự đưa mình vào một thế khó. Đây có phải là Việt Nam mà Kim Sang-sik muốn xây dựng? Có lẽ đây mới là câu hỏi đáng suy nghĩ sau chiến thắng. Bởi một đội tuyển muốn tiến xa ở những giải đấu lớn không thể chỉ dựa vào cảm hứng. Sẽ có những ngày mọi đường chuyền đều chính xác. Sẽ có những ngày tiền đạo ghi bàn liên tục. Nhưng cũng sẽ có những trận đấu mà đối thủ gây sức ép, khán giả gây áp lực và trận đấu không diễn ra theo ý muốn. Trong những thời điểm ấy, đội bóng cần một thứ khác, khả năng chịu đựng. Việt Nam đang cho thấy họ có thể làm điều đó. Không phải hoàn hảo, không phải không có sai sót, nhưng đủ tỉnh táo để không tự phá vỡ kế hoạch của mình. Và đó chính là lý do chiến thắng 2-0 tại Bukit Jalil đáng chú ý hơn một trận thắng thông thường. Nó cho thấy Việt Nam có thể thắng một trận đấu mà không cần phải làm chủ mọi thứ. Nhưng 2-0 cũng là một cái bẫy. Dẫu vậy, sẽ là sai lầm nếu biến chiến thắng này thành lý do để chủ quan. 2-0 là lợi thế rất lớn, nhưng chưa phải tấm vé vào chung kết. Malaysia sẽ bước vào trận lượt về với tâm thế khác hoàn toàn. Họ không còn lý do để thăm dò. Họ không còn gì để mất. Và nếu họ ghi được bàn sớm tại Mỹ Đình, áp lực sẽ lập tức quay trở lại phía Việt Nam. Đó cũng là bài kiểm tra tiếp theo dành cho Kim Sang-sik. Sau khi thành công trong việc khiến Malaysia phải chơi theo cách Việt Nam muốn ở Bukit Jalil, ông phải làm điều ngược lại ở Mỹ Đình, không để các học trò rơi vào trạng thái nghĩ rằng trận đấu đã kết thúc. 2-0 là lợi thế, nhưng lợi thế chỉ có giá trị nếu được bảo vệ bằng sự tập trung. Và có lẽ nhiệm vụ quan trọng nhất của Kim Sang-sik lúc này không phải là nghĩ thêm một chiến thuật phức tạp nào, mà là nhắc các cầu thủ rằng Malaysia chưa bị loại, Việt Nam chưa vào chung kết. Và trận lượt về tại Mỹ Đình mới là nơi bản lĩnh thực sự được kiểm chứng. Chiến thắng 2-0 tại Bukit Jalil cho thấy Việt Nam không cần lúc nào cũng phải đá đẹp để giành chiến thắng. Quan trọng là biết khi nào cần chịu đựng, khi nào phải ra đòn và khi nào kết liễu đối thủ. Malaysia có sân nhà, có khán giả và có những thời điểm chơi tốt, nhưng Việt Nam mới là đội rời sân với lợi thế lớn trong tay. Dẫu vậy, 2-0 vẫn chỉ là lợi thế. Tấm vé chung kết chỉ thực sự thuộc về Việt Nam sau tiếng còi mãn cuộc tại Mỹ Đình.